Mình sẽ kể cho các bạn nghe một câu chuyện. Số đó mình có chuyến công tác đi Singapore và Thái Lan trong vòng 2 ngày. Singapore có rất nhiều thứ để kể. Những khu trung tâm thương mại sầm uất, những khu casino nổi tiếng và còn nhiều điều thú vị khác. Ví dụ như bức tượng của một gia đình 5 người này. Tác phẩm điêu khắc này được yêu mến bởi cả du khách và những người dân địa phương ở đây, gợi nhớ đến một Singapore thời cổ xưa và rất hoài niệm. Tuy nhiên lịch trình làm việc của mình ở Singapore rất là bận rộn, cho nên đây sẽ là một vlog về Thái Lan. Hôm nay mình sẽ dẫn các bạn đến một ngôi chùa rất đặc biệt, ít khách du lịch biết tới, dù rất đẹp, lộng lẫy và thậm chí được nhiều cặp vợ chồng chọn là nơi chụp ảnh cưới. Mình cũng sẽ giải thích lý do tại sao khi đến nơi. Để cảm nhận rõ hơn nhịp sống bình thường ở Thái Lan, thay vì những hình ảnh đã được du lịch hóa, mình quyết định đến nơi này chỉ bằng cách đi bộ và phương tiện công cộng. Mình xuất phát từ ga Untong-sop. Đây là một ga tàu điện trên cao. Một điểm khác biệt so với Nhật là ở đây họ có cả máy bán tự động và quầy vé. Chỉ cần tới hỏi nhân viên, họ sẽ nạp tiền và đưa vé cho mình. Do không có chuyến đến trực tiếp, mình sẽ đổi sang tàu điện ngầm ở ga Asok để nối chuyến tới ga Sanam Chai. Một điểm thú vị mà mình phát hiện được là họ cấm mang sầu riêng xuống tàu điện ngầm. Đến đây thì họ không đưa mình thẻ tàu nữa, mà cho mình một cái token dạng đồng xu như thế này. Ở ga này mọi thứ trông có vẻ cũ kỹ, nhưng tất cả đều hoạt động rất trơn tru và tương đối sạch sẽ. Nhưng khi đến ga Sanam Chai thì mới gọi là ngỡ ngàng. Khác với vẻ hiện đại mang tính công nghiệp thường thấy, không gian bên trong ga Sanam Chai được thiết kế để mang lại cảm giác giống hệt như một sảnh đường hoàng gia. Từ ga Sanam Chai, chỉ cần đi bộ thêm 10 phút nữa là đến ngôi chùa mình muốn tới. Tuy nhiên, có thực mới phật được đạo. Mình quyết định ghé qua một quán ăn ở gần khu chợ hoa Paklong Thala sầm uất để ăn trưa. Lâu lắm rồi mới được ăn những món như thế này. 58จ้าไปดูผัดพริกกับผัดตาม Ok, thank you. Điều mình thấy thú vị là ở trong những ngõ hẻm như thế này cũng rất dễ bắt gặp những ngôi chùa nhỏ để người dân tới cầu nguyện. Tuy quy mô không lớn nhưng vẫn được trang hoàng rất lộng lẫy. Wow, món ăn hồi nãy ngon vãi chưởng. Mình ở bên Nhật thì cũng lâu rồi cho nên đã quen với lại cái gia vị ở bên đó. Thì ở Nhật gia vị họ không có được đậm đà lắm, ít nhất là ở vùng Tokyo mà mình sống. Cho nên là mình thật sự rất là nhớ những cái gia vị đậm đà ở những nước Đông Nam Á, ví dụ như Việt Nam hay Thái Lan. Và wow, cái món đó hơi cay nhưng mà phải nói là rất đã, ăn rất ngon. Lâu lắm rồi mình mới được ăn một bữa có gia vị nó ngon như thế. Sau khi hồi sức, mình tiếp tục chuyến hành trình. Nhưng một điều bất ngờ đã xảy ra. Hiện tại khá nắng nóng cho nên là máy ảnh của mình cũng báo là đang nhiệt độ máy ảnh rất là cao và có khả năng sẽ phải dừng hoạt động. Cho nên mình sẽ vào tạm một cái quán cà phê ở đối diện ngôi chùa để ngồi cho nó nguội lạnh một chút xíu và thưởng thức một chút món nước. Mình chỉ vô tình vào quán này nhưng nó thật sự đẹp và dễ thương. Từ đây mình cũng có thể nhìn thấy ngôi chùa đặc biệt mà mình muốn tới. Đây không phải là một địa điểm du lịch đại trà và các bạn không nên dành quá nhiều thời gian ở đây, nhưng ở đây là một chỗ nếu có thể thì nên ghé qua, bởi vì nó rất là đẹp và có một ý nghĩa lịch sử và kiến trúc rất là độc đáo. Nếu như các bạn thật sự thích về lịch sử kiến trúc hoặc đơn giản là các bạn thích những bộ ảnh đẹp. Ngôi đền này có tên là Wat Ratchaburi. Đây là một ngôi đền cổ kính được xây dựng bởi vua Rama đời thứ 5 với kiến trúc Đông Tây kết hợp cực kỳ độc đáo của các đền đài của Thái Lan. Ông đã xây dựng cái ngôi đền này với kiến trúc bề ngoài thì là của Thái Lan nhưng mà bên trong thì lại theo kiến trúc của nhà thờ Gothic kiểu châu Âu. Tuy nhiên họ cấm vào bên trong chánh điện, mình cũng không hiểu tại sao.
Mình chưa thấy giải tang ở đây cho nên mình đoán là một người ở Hoàng gia Thái vừa mới mất cách đây không lâu. Và bây giờ mình mới biết được thì cái người vừa mới mất cách đây 4 tháng là Thái Hoàng Thái Hậu của vị vua bây giờ, tức là bà nội của vua Thái Lan hiện tại. Cho nên là họ đang để tang và họ quyết định để tang 1 năm. Và có lẽ đó là một trong những lý do mà cái chỗ này người ta không cho vào chánh điện. Tuy nhiên thì vẫn còn một nguyên nhân khác. Phía bên trong của ngôi đền này chính là nơi ở của Đức Tăng Thống, chính là người đứng đầu Phật giáo ở Thái Lan. Cho nên là chỗ này vốn đã nghiêm ngặt này càng nghiêm ngặt hơn. Điểm độc đáo của ngôi đền này chính là nó được xây theo hình vòng tròn như thế này, thay vì theo hình chữ nhật hoặc hình vuông như truyền thống của Thái Lan. Kiến trúc này không những mang lại sự đối xứng hiếm có trong kiến trúc đền đài của Thái Lan, mà còn mang đến ý nghĩa về sự luân hồi trong Phật giáo. Những miếng gốm được ghép ở đây được gọi là gốm 5 màu. Tất cả đều được ghép thủ công, từng miếng một. Vì không được phép vào chính điện cho nên là khu vực này cực kỳ yên tĩnh, mát mẻ và ít khách du lịch. Tuy chánh điện cấm người vào nhưng bất cứ ai cũng có thể dạo bước trong khuôn viên như thế này. Khuôn viên thì mở cửa từ 6 giờ sáng đến 6 giờ chiều. Các bạn ở Việt Nam thì chắc là đến Thái Lan khá là dễ dàng, cần mua vé máy bay và bay qua, thậm chí là không cần visa. Sau đó đặt phòng có thể đặt ở trên trip.com hoặc là bất cứ trang đặt online nào. Cho nên là mình sẽ muốn đến những cái địa điểm mà nó không quá đại trà để cho các bạn xem, có thể biết thêm một chút. Nếu như bạn không có thời gian ghé qua thì các bạn có thể coi cái của mình là được rồi. Ví dụ như chỗ này là Sao Chincha. Đây là nơi tổ chức lễ hội đu tiên rất nguy hiểm của Đà Bà La Môn khi xưa. Công trình này được vua Rama đệ nhất cho xây vào năm 1784. Toàn bộ cấu trúc này là một mô hình thu nhỏ của vũ trụ để mô phỏng lại một truyền thuyết Ấn Độ giáo. Để từng ở trung tâm có một nghi lễ tạ ơn thần linh cực kỳ hoành tráng nhưng vô cùng nguy hiểm. Người ta sẽ treo một túi tiền vàng thật trên một cây sào tre cao khoảng 24 mét. Các tu sĩ Bà La Môn sẽ ngồi trên một chiếc xích đu ván gỗ, dùng sức đu mình bay vút lên không trung. Khi xích đu đạt đến đỉnh của quỹ đạo, người tu sĩ phải dùng răng của mình để cắn lấy túi tiền vàng. Do từng xảy ra nhiều vụ tai nạn thương tâm nên nghi lễ này đã bị bãi bỏ hoàn toàn vào năm 1935. Ngày nay, nó vẫn sừng sững ở trung tâm thủ đô Thái Lan như một minh chứng lịch sử. Tuy nhiên, nói đến Thái Lan là phải nói tới ẩm thực. Ok, mình đã nghe nói là cái quán dốc này đó là cái chỗ bán bánh trứng nổi tiếng nhất Thái Lan. Giờ mình đã mua thử một cái thì cái này là loại trứng muối. Bây giờ mình sẽ ăn thử để coi cái hương vị này như thế nào. Cái vị trứng thì nó rất là thơm, cái vỏ bánh nó rất là xốp và nó rất là giòn. Đúng là bánh mới ra lò luôn, siêu ngon. Ok, giờ mình tới món chính. Ở đến Thái Lan rồi thì mình sẽ phải ăn món tôm yum. Và cái tô này người ta kêu nó to như ập vào mặt mình vậy đó. Không biết là hôm nay mình có ăn hết được không. Và tiếp theo mình thì sống ở Nhật 6 năm rồi thì mình đã quen với các món như là sashimi, cá hồi chẳng hạn. Và hay lần đầu tiên mình thấy món cá hồi sashimi kiểu Thái, mình không biết nó sẽ như thế nào. Nó rất là lạ cho mình muốn ăn thử nó. Và ok, mời các bạn hãy tận hưởng cái bữa ăn này cùng với mình. Ok, trước mắt là mình sẽ thử món cá hồi sashimi kiểu Thái này trước.
cái mình có thể cảm nhận được hai vị. Thứ nhất là cái vị ngọt của cá hồi này, cái thịt cá hồi này nó mềm, nó ngọt, nhưng mà rất có hương vị kiểu Thái, rồi tất cả các gia vị nó được nó khá là cay, hơi ngọt chút xíu, rất là đúng cái phong cách hương vị của Thái. Đó là Thái đã biến cái món sashimi kiểu của Nhật thành đúng kiểu của Thái. Wow. Ok, mình sẽ thử lẩu tôm dung này. Nó cái vị chua và cay của tôm dung nó rất là mặn. Hải sản thì ngọt, rất là ngon. Quả nhiên là chính xác là để dành bụng cho đêm này. Rõ ràng là món này tôi với to vậy thì có lẽ mình sẽ ăn hết. Sau khi cơm no rượu say, mình quyết định dạo một vòng hội chợ đêm ở gần đó. Ở đây có đủ mọi thứ. Nếu có thời gian chịu khó tìm kiếm, chắc chắn bạn sẽ gặp nhiều món đồ độc nhất vô nhị. Tuy nhiên, thời gian của mình đã hết. Dù chưa rời đi, nhưng mình đã cảm thấy nhớ thành phố này. Từ những ngôi chùa trang nghiêm cho đến những khu phố tấp nập đầy ánh sáng. Nhưng thật kỳ lạ, cái mình nhớ nhất chính là sự náo nhiệt. Nhật Bản là nơi yên bình nhưng đầy áp lực. Vì khi đến nơi công cộng, ta luôn lo lắng về việc có thể làm phiền những người khác. Do đó, tuy ngược đời, nhưng chính sự ồn ào và một chút lộn xộn như thế này đôi khi lại khiến ta thư giãn hơn. Và đó là câu chuyện của mình.